Phim mới của Đàm Tùng Vận ngay lập tức vượt quá 10 triệu vé xem khi phát sóng tập đầu tiên. Cuối cùng, có một bộ phim truyền hình cổ trang khiến tôi phải thức cả đêm để xem say sưa. Thục Cẩm Nhân Gia có lượng người xem hơn 10 triệu và đánh giá tích cực trên 85%. Nó nổi bật nhờ cách sản xuất chân thực và cốt truyện mới lạ. Kỹ năng diễn xuất của Đàm Tùng Vận được khen ngợi. Cốt truyện tập trung vào văn hóa Đàm Tùng Vận, cuộc chiến kinh doanh và kịch tính tình cảm rất chân thực và cảm động. Ôi, gia đình Su Jin của Tang Song Win cuối cùng đã bay đến với chúng ta. Thành thật mà nói, bộ phim này thú vị quá. Lúc đầu, tôi nghĩ rằng việc xem một bộ phim truyền hình cổ trang sẽ quá ồn ào, nhưng tôi đã há hốc mồm ngay khi nó bắt đầu. Lượng người xem vượt quá 10 triệu chỉ trong một đêm. Đây thực sự là bộ phim cổ trang hay nhất mà tôi từng xem. Tôi rất hào hứng khi xem nó nên đã viết bài này ngay sau khi xem. Điểm của chương trình này là gì? Không dễ để một bộ phim xuyên không về thời cổ đại có thể nổi bật trong thời đại có quá nhiều nội dung như ngày nay. Bởi vì khán giả ngày càng kén chọn và ngành công nghiệp điện ảnh và truyền hình ngày càng cạnh tranh nên gia đình Thổ Cẩm Tứ Xuyên đã thành công. Ngay khi phát sóng vào tối qua, rating đã tăng vọt lên hàng chục triệu. Mọi người đang thảo luận về nó trên các nền tảng xã hội. Đánh giá tích cực trên các trang web đánh giá chuyên nghiệp thậm chí còn ấn tượng hơn, vượt quá 85%. Thành tích như vậy hiếm có như gấu trúc khổng lồ trong nhiều bộ phim truyền hình thậm chí không thể đạt được một nửa. Bạn phải biết rằng chương trình này thực sự là một cô bé dễ thương bí ẩn. Nó thậm chí còn không có bất kỳ sự quảng bá tử tế nào, nó chỉ ra mắt một cách lặng lẽ và thậm chí không có một vài mẫu tin nhỏ xuất hiện trên màn hình. Nó mới bắt đầu phát sóng, không ngờ nó lại nhảy lên vị trí thứ 2 trong danh sách trang phục của Youku. Khả năng nổi tiếng như vậy mà không cần công khai quả thực là đáng kinh ngạc. Điểm nổi bật lớn nhất của bộ phim này là nó đã tìm ra một cách chơi mới và nhắm đến văn hóa thổ cẩm nhà Thục. Không có những trận chiến trong cung điện và trò chơi quyền lực mà tập trung vào nghề thủ công truyền thống của Trung Quốc. Cô gái nhỏ này, Ji Jingjin, từ một vận động viên ném bóng ở Honyo Dean House, cô ấy thực sự là một huyền thoại nhộn nhịp của giới kinh doanh cổ xưa. Bộ phim này giống như việc khán giả nhấn nút tua nhanh vậy. Cảnh mở đầu như rơi vào cổng địa ngục. Nhân vật chính đầy trí tuệ và xoay chuyển mọi việc như một chiếc máy giặt, mỗi bước trả thù đều vô cùng ổn định. Đây không chỉ là niềm vui thuần túy, cuộc đấu trí giữa nam và nữ chính thực sự rất mới mẻ, và toàn bộ câu chuyện có nhiều hương vị độc đáo hơn. Điều kỳ lạ hơn nữa là bộ phim này không tuân theo những quy tắc thông thường. Khi nhân vật nữ chính gặp rắc rối, cô ấy không giống một cô gái ngốc nghếch đang chờ đợi ai đó đến giải cứu mình mà thay vào đó cô ấy nghĩ đến việc tự mình giải quyết vấn đề. Đứa trẻ này thực sự là một người thông minh. Anh ta luôn có thể nghĩ ra những chiêu trò mới khi đối mặt, còn có thể nghĩ ra những chiêu trò mới trong các cuộc thi. Loại cốt truyện này không dựa vào những người mạnh mẽ hay những nhân vật kém may mắn. Thật sự rất thú vị khi xem. Một bộ phim cổ trang huyền thoại khác của Đàm Tùng Vận sắp ra mắt. Dàn diễn viên rất ổn. Cuối cùng tôi cũng có một bộ phim để theo dõi. Đêm chung kết cuối năm của bộ phim truyền hình cổ trang huyền thoại Thục Cẩm Nhân Gia cuối cùng cũng đã đến. Phải nói rằng bộ phim của Đàm Tùng Vận là một bộ phim được chờ đợi từ lâu. Bộ phim cổ trang cuối cùng, Dây In The Hớt, đã cách đây 3 năm. Giờ đây, Đàm Tùng Vận đã quay trở lại với lĩnh vực cổ trang. Chắc hẳn cô ấy đang gấp rút thực hiện bộ phim truyền hình đình đám. Đội Acer tạo nên câu chuyện hay về Thục Cẩm Nhân Gia do 3 đạo diễn gồm Lưu Hải Ba,
Thẩm Dương và Bi Phương đồng đạo diễn. Không chỉ vậy, còn có 3 biên kịch, Vương Hồng, Triệu My An và Tiết Huệ Dân. Đội này sẽ không thể đối phó được. Vở kịch được chuyển thể từ tiểu thuyết Su Jin Family của Yuan Yuan. Vở kịch kể lại câu chuyện về cuối thời nhà Đường, vẻ đẹp của gấm nhà Thục được cả thế giới biết đến, giới quý tộc giàu có và quyền lực đổ xô theo đuổi nó, thậm chí có thể dùng gấm thay cho lương. Thổ cẩm trở thành tâm điểm tranh giành lợi ích của các bên. Thổ cẩm di du ở giữa nước Thục dưới sự bùng nổ công nghiệp, có một dòng chảy ngầm đầy sóng gió. Di du Jijia su lụa đỏ khó tìm, và có danh tiếng là su lụa đỏ nở và 1000 lụa đỏ chết. Tiểu thư nhà đã thông minh, đam mê nhuộm lụa, tài năng dần dần bộc lộ. Giao Suy Oan, con trai của gia đình Giao, một gia đình dệt thổ cẩm giàu có, sinh ra với tình yêu và hận thù, gây trở ngại cho gia đình Di khắp nơi. Giang Diên Lan, vợ lẽ của gia đình Diên Loan, đã đi du học nhiều năm ở nước ngoài và trở về bằng đường hàng không với danh hiệu Diên Gun. Chàng trai bảnh bao đang làm quan ngắn ngủi, lẫn khuất khắp nơi để làm sáng tỏ bí ẩn năm đó. Trong quá trình điều tra, anh ngày càng thân thiết hơn với Di Diên Gun, một cô gái dịu dàng ngọt ngào đã có ấn tượng với anh từ khi còn nhỏ, và cùng Di Diên Gun giải quyết khủng hoảng của các bên. Kỹ thuật nhuộm của Di Diên Gun trở nên nổi tiếng ở Su, điều này đã khơi dậy sự quan tâm của Nanjaho Baiwan Sen Phenjet, người luôn ti khác nhau. Với việc Nanjaho ngày càng dồn ép, Di Du rơi vào tình trạng hỗn loạn. Di Diên Gun liều mạng nhận trách nhiệm bảo vệ các thợ thủ công, để lại câu chuyện hay về thục cẩm nhân gia. Dàn diễn viên rất hay và đáng mong đợi. Đàm Tùng Vận đóng vai nữ chính Di Diên Gun, một nhân vật chỉ muốn kiếm tiền. Là một diễn viên đã tốt nghiệp chuyên ngành, Đàm Tùng Vận luôn được khán giả yêu thích và về cơ bản, kỹ năng diễn xuất của cô đã được công nhận. Có cô ấy ở xung quanh, rơi vào bẫy là điều tốt. Trịnh Nghiệp Thành thực sự là một diễn viên bị đánh giá thấp. Anh ấy luôn ở trong trạng thái lãnh đạm, những tin tức tiêu cực liên tục lộ ra, điều này đã khiến anh ấy được công chúng yêu mến. Tuy nhiên, phim truyền hình cổ trang cũng là niềm. Đóng vai nam chính thứ hai cũng phải có khả năng thu được một số tiền thưởng. Diên Chao lần này sẽ đóng vai phản diện một lần nữa. Các nhân vật quá giống nhau, nhưng mỗi lần anh ấy vào vai đều khiến mọi người ghét anh ấy, và khán giả cũng rất thích thú. Chen Sia-jun cũng sinh ra để làm diễn viên. Thật ngạc nhiên khi anh có thể tạo dựng được tên tuổi nhờ xuất hiện trong bộ phim truyền hình cổ trang Missy Huyu do Dương Mịch đóng chính. Kể từ khi Sui Jun-bo xuất hiện lần đầu với vai Hao Dong-mi trong The World, anh đã đóng hết vai này đến vai khác. Anh có thể là một người phụ nữ mạnh mẽ ở nơi làm việc hoặc một người vợ lẽ dịu dàng và đức hạnh trong một bộ phim truyền hình cổ trang. Điều này đã mang đến quá nhiều bất ngờ cho khán giả. Nam diễn viên phụ vàng, có thể nói là một điểm thu hút khác trong bộ phim. Nhân vật thu hút sự chú ý của anh đương nhiên là một điều gì đó khác biệt. Mặc dù phim truyền hình cổ trang không nằm trong vùng an toàn của Ma Sao Hua nhưng điều đó không ngăn cản anh đóng góp kỹ năng diễn xuất tuyệt vời. Đánh giá theo lịch xem phim truyền hình hiện tại do Weibo chính thức cung cấp, có 5 tập ra mắt và 9 ngày cập nhật liên tục. Đơn giản là quá thân thiện với những người bạn xem phim và bạn sẽ không thể quên cốt truyện bây giờ. Nói chung, bộ phim truyền hình cổ trang huyền thoại Thục Cẩm Nhân Gia do Đàm Tùng Vận đóng chính sẽ ra mắt vào ngày 30 tháng 11 và sẽ được phát sóng độc quyền trên Youku. Bạn có dự định theo dõi bộ phim không? Điều đẹp đẽ nhất Mã Hóa với vai cô gái 17 tuổi trong vở kịch lần này nhưng không ngờ là phải rất nhiều chỉ trích, gần bằng nửa tuổi thật.
nhìn chung đều cho rằng cô không còn là cô gái có thể dễ dàng đảm bảo nhiều vai diễn trẻ trung khác nhau. Dấu vết thời gian tĩnh lặng hiện lên trên khuôn mặt của Đàm Tùng Vận, những thay đổi tinh tế ở nếp nhăn mũi má trở thành sự tồn tại khó có thể bỏ qua trong mắt kiến giả so với Under the Clothing, nỗ lực này. Có vẻ như đã không thể sử dụng tình cảm của giả một lần nữa. Ngoài ra Đàm Tùng Vận, 3 nam diễn viên trong vở cũng không tránh khỏi sự trích xuất từ giả. Ở thành mục tiêu chỉ của dư khán giả cho rằng ngoại hình của anh chưa đủ tinh tế, thậm chí nhìn hơi xấu xí trong một số cảnh quay. Điều này chắc chắn đã ảnh hưởng đến hát ảnh tổng thể của anh trong vở kịch và sự ưu ái của khán giả đối với anh. Ngoài ra, 2 nam diễn viên còn lại cũng chỉ để lại ấn tượng sâu sắc cho khán giả. Trước những lời trích dẫn như vậy, chúng tôi không đặt câu hỏi, đâu là ranh giới giữa tuổi diễn viên và bối cảnh nhờ hay khán giả quá yêu cầu hình ảnh, diễn xuất của diễn viên mà bỏ qua nỗ lực, đóng cửa sự góp ý của họ cho vai trò diễn đàn. Đúng là tác phẩm tiểu thuyết của một diễn viên là yếu tố không thể bỏ qua, nhưng nó không nên là tiêu chí duy nhất để đánh giá khả năng diễn xuất và sự phù hợp của anh ấy với vai diễn. Gái trẻ nhưng cô vẫn có thể thực hiện sức hút của mình ở nhiều thể loại khác nhờ kinh nghiệm diễn xuất nhiều năm và kỹ năng. Những diễn viên như Trịnh Nghiệp Thành có thể vẫn cần phải cải thiện ngoại hình và độ nhận diện, nhưng điều này không có nghĩa là họ không thể trở thành diễn viên xuất sắc. Suy cho cùng, mọi vai diễn đều là kết quả của sự khó khăn và hơi thở của diễn viên và xứng đáng được công bằng hơn. Tiếp tục thử thách bản thân, bứt phá trong các tác phẩm sau này, đồng thời mang đến cho trống giả những màn trình diễn thú vị hơn nữa.